Chào mừng tất cả các bạn đến với kênh Những Mẩu Chuyện Lịch Sử, kênh chuyên sâu về lịch sử phong kiến Việt Nam. Ngày hôm nay cùng tìm hiểu về các chính sách của thực dân Pháp sau chiến tranh thế giới lần thứ nhất. Những biến đổi của xã hội Việt Nam trước hết chịu sự chi phối của quá trình phát triển kinh tế, đồng thời còn trực tiếp chịu ảnh hưởng của các chính sách xã hội do chính quyền thực dân phong kiến thi hành. Chính sách cải lương hương chính nhằm mục đích can thiệp trực tiếp vào các làng xã. Từ năm 1904, thực dân Pháp bắt đầu quá trình cải lương hương chính với ý đồ đưa tầng lớp tân học lên cầm quyền thay tầng lớp cựu học trước kia. Nhưng sau nghị định đầu tiên ngày 27 tháng 8 năm 1904 ở Nam Kỳ, phải tới 17 năm sau, tức năm 1921, thực dân Pháp mới tiếp tục thực hiện ý đồ đó ở trên đất Bắc Kỳ với nghị định ngày 12 tháng 8 năm 1921. Sau đó, công cuộc cải lương hương chính tiếp tục tiến hành ở cả hai nơi, Bắc Kỳ với các nghị định ký ngày 25 tháng 2 năm 1927 của Thống sứ Bắc Kỳ, Nam Kỳ với các nghị định ký ngày 30 tháng 10 năm 1927 của Toàn quyền Đông Dương. Sau nghị định đầu tiên về cải lương hương chính ở Bắc Kỳ, việc đột ngột đưa ra hội đồng tộc biểu thay thế tổ chức quản lý truyền thống của các làng xã đã làm xáo trộn về mặt nhân sự, tập quán và tâm lý, nên đã gây ra phản ứng xấu. Vì vậy, Pháp phải ban hành nghị định ngày 25 tháng 2 năm 1927 để sửa sai. Chủ trương chung của thực dân Pháp là tiếp tục thực hiện việc sử dụng giai cấp địa chủ tay sai người Việt ở việc cai trị. Các thành phần này ở bên trên chỉ là những kẻ có chức, nhưng không có quyền hành gì đáng kể. Bộ phận đắc lực là guồng máy tay sai ở các cấp dưới, chủ yếu là nhờ vụ thừa hành các mệnh lệnh của trên. Ngoài bộ phận tay sai cũ được duy trì và cải tạo để sử dụng, Pháp tăng cường đào tạo lực lượng mới để bổ sung và củng cố cho bộ máy chính quyền của chúng. Chính sách này có hiệu lực ở mức độ nhất định, còn bộ phận rộng lớn của xã hội Việt Nam là các làng xã thì Pháp khó chi phối hơn. Chúng không thể mở trường đào tạo các lý trưởng, chánh tổng được. Các làng xã bị đóng kín. Đây là bộ phận quan trọng bậc nhất trong cấu trúc xã hội Việt Nam. Mỗi làng là một tế bào, là một cấu kiện ghép thành xã hội nông thôn, nông nghiệp Việt Nam. Vì vậy, Pháp ra sức tìm mọi con đường để xâm nhập vào và chi phối các làng xã. Về căn bản, các chính sách cải lương hương chính chấp nhận những cơ sở cổ truyền của các làng xã, song nó cố gắng nắm lấy bộ phận cầm đầu các hương thôn. Mặc dù gặp phải những khó khăn và phản ứng từ các làng xã, nhưng kết quả của quá trình cải lương hương chính là thực dân Pháp đã thành công trong việc can thiệp vào các làng xã thông qua việc viên chức hóa các chức dịch, ký hào, kiểm soát ở nhân sự, tài chính, đưa các thành phần có gắn bó với chế độ thực dân và chính quyền. Sau khi đã xây dựng và củng cố được quyền lực của mình trên thực tế, thực dân Pháp tìm mọi cách gạt bỏ vai trò của triều đình phong kiến trong công việc quốc gia. Với bản quy ước ngày 6 tháng 11 năm 1925, Pháp đã công khai bãi bỏ thực quyền của giai cấp phong kiến và nắm lấy quyền thống trị trên cả ba phương diện: quyền lực, lập pháp, hành pháp và tư pháp. Bộ máy của nhà nước thực dân Pháp vừa trùng lên, vừa chi phối hệ thống chính quyền phong kiến hình thành. Các cuộc cải cách về chính trị, hành chính. Trong những năm 20, thực dân Pháp đã tiến hành một số cải cách nhằm đối phó lại những biến động đang diễn ra trong xã hội Việt Nam. Mục tiêu của các cuộc cải cách này là mở rộng cơ sở xã hội của thực dân Pháp, nhưng không làm ảnh hưởng tới nền tảng thống trị ở các thuộc địa. Xuất phát từ đó, Pháp kiên trì đường lối nhượng bộ đối với các giai cấp có của, đồng thời tăng cường đàn áp chống lại quần chúng lao động. Nhằm xoa dịu quần chúng, các viên toàn quyền Pháp từ Saro, Foulon đến Varennes đã tiến hành một số biện pháp như lập các viện dân biểu Bắc Kỳ, Trung Kỳ, mở rộng các công sở cho người Việt, lập các ngạch công chức tương đương cho người Pháp và người Việt, có bằng cấp ngang nhau nhưng với các chức vụ và chế độ lương bổng khác nhau. Bộ phận các ủy viên người Việt trong các phòng thương mại và canh nông của các thành phố lớn cũng được tăng thêm số lượng. Năm 1928, Pháp lập ra Đại hội đồng Kinh tế Tài chính Đông Dương với tư cách là cơ quan tư vấn về các vấn đề kinh tế.
tài chính trong Liên bang Đông Dương. Một trong những biểu hiện khác của chính sách cải cách này là tăng cường số lượng công chức người Việt trong bộ máy hành chính thuộc địa. Để thực hiện được mục tiêu đó, Toàn quyền Đông Dương Long đã ban hành sắc lệnh ngày 20 tháng 6 năm 1921 về việc tăng cường lựa chọn của bộ máy hành chính những quan lại người Việt. Đây là điều kiện cần thiết để tạo ra đội ngũ cán bộ địa phương người Việt. Có thể nói đây là lần đầu tiên trong lịch sử xâm lược và thống trị của nước ta, thực dân Pháp mới ban hành một quy chế chính thức nhằm tuyển chọn công chức người Việt vào cơ quan hành chính thuộc địa. Tuy nhiên, cuộc cải cách của Toàn quyền Long đã không đạt được mục đích vì nó không làm thay đổi căn bản tình hình. Số lượng công chức Việt Nam vẫn không đáng kể. Nói chung, vấn đề xây dựng đội ngũ công chức người Việt trong những năm 20 là một vấn đề hết sức gay cấn. Một số nhà hoạt động trên lĩnh vực hành chính của Pháp đã coi vấn đề này như chìa khóa để giải quyết tất cả các vấn đề khác trong chính sách thuộc địa ở Việt Nam. Để tiếp tục giải quyết vấn đề công chức người Việt, Nghị định ban hành ngày 27 tháng 2 năm 1926 đã chỉ rõ từ nay tất cả các chức vụ cho cơ quan hành chính người Pháp, trừ một số chức vụ cao, sẽ được xếp ngang nhau cho người Việt Nam và người Pháp. Tuy nhiên, những quy định đó vẫn chỉ là trên giấy tờ, còn trong thực tế, toàn quyền Varenne đã phê chuẩn một khoản gọi là phụ cấp thuộc địa cho các quan lại người Pháp, tương đương 0,7% lương hàng tháng. Vì thế, cuộc cải cách trên đã không thỏa mãn được các công chức Việt Nam, khiến họ phải công khai nói rằng các công chức Việt Nam do nguồn gốc của mình đã không có quyền nhận khoản phụ cấp thuộc địa, và như vậy, chính sách trên chỉ có mục đích hạ thấp chủng tộc châu Á. Tóm lại, chính sách của thực dân Pháp trong những năm 20 nhằm ve vãn, tranh thủ và lôi kéo một phận rất nhỏ trong giới thượng lưu Việt Nam, bao gồm một số nhà tư sản địa chủ và trí thức lớn. Lực lượng này vì quyền lợi cá nhân đứng về phía bọn xâm lược, câu kết với chính quyền thực dân Pháp, áp bức bóc lột nhân dân, còn đại đa số các tầng lớp nhân dân bị đẩy về phía bên kia trận tuyến, đối lập với toàn bộ chế độ thực dân. Chính sách thuế khóa sau chiến tranh thế giới lần thứ nhất, cùng với việc tăng cường đầu tư khai thác, chính quyền thực dân cũng ra sức bóc lột nhân dân ta qua con đường thuế má. Các loại thuế trực thu và gián thu tăng lên, số tiền thuế ngày càng nặng thêm. Từ năm 1919 đến năm 1921, chính quyền thực dân ra lệnh bãi bỏ việc đóng thuế theo mức cũ ở Bắc, Trung Kỳ và tiến hành đánh thuế mới đồng loạt với mức thuế thân là 2 hào 5 đồng. Mức thuế thân ở Nam Kỳ tăng lên từ 5 hào 58 đồng năm 1913 lên 7 hào 5 đồng năm 1929. Tổng số tiền thu thuế ở Ba Kỳ từ năm 1912 đến năm 1929 tăng gấp 3 lần so với thời kỳ trước. Trong các năm bình thường, mức thuế này đã là một gánh nặng đối với người dân nếu so với mức thu nhập kém cỏi của họ. Trong các năm khó khăn, mất mùa, khủng hoảng kinh tế, gánh nặng đó trở nên đặc biệt khủng khiếp. Tính đổ đồng, đầu người, không phân biệt già trẻ, lớn bé. Mỗi người dân Việt Nam phải đóng đến 8 đồng tiền thuế, tương đương 70 kg gạo trắng, hạng nhất lúc bấy giờ. Bên cạnh thuế khóa, chính quyền thực dân có tìm cách bắt buộc nhân dân mua các loại công trái, quốc trái để xây tiền xây dựng các công trình công cộng hoặc phục vụ nhu cầu quân sự. Nhiều người không muốn mua cũng bị gán to. Riêng công trái phát hành trong những năm khủng hoảng kinh tế đã thu về cho chính quyền thực dân tới 150 triệu franc, chia rẽ dân tộc và chủng tộc. Chính sách xã hội của thực dân Pháp đối với các giai tầng cấp xã hội cũng rất khác nhau. Với các tầng lớp trên của xã hội, những kẻ hữu sản, giàu có, quyền lợi ít nhiều gắn với chính quyền thực dân Pháp dành cho những đặc quyền, đặc lợi cả về kinh tế, chính trị lẫn văn hóa, xã hội. Đối với các tầng lớp dưới, thực dân Pháp chủ trương tăng cường bóc lột, áp bức và đẩy họ vào vòng tăm tối của chế độ ngu dân. Bên cạnh sự phân biệt giai cấp, các chính sách của Pháp tiếp tục thể hiện sự phân biệt chủng tộc một cách trắng trợn. Tất cả người Pháp đều được ưu tiên trong mọi vị trí, mọi công việc và thời gian. Người Việt bị coi thường và khinh rẻ. Người Việt tốt nghiệp các trường cao đẳng ra, thậm chí tốt nghiệp ở Pháp về,
cũng hầu như không bao giờ được coi là có trình độ tương đương với người Pháp cùng trường đó ra. Còn trong một công sở có hai người, một Pháp và một người Việt có bằng cấp tương đương, người Pháp được xếp vào ngạch cao hơn, tiền lương cũng cao hơn và hưởng nhiều ưu đãi hơn so với người Việt kia.